Ai có chồng bán không? Thu mua chồng cũ giá cao đây. Chồng xem anh em bạn bè là trên hết, luôn sợ mất lòng thiên hạ. Ki bo với vợ hơn thua từng lời ăn tiếng nói. Mua 2 triệu. Chồng đi chơi với gái thì rộng rãi, chơi xả láng không tiếc tiền. Còn vợ thì tính từng đồng, mua 6 triệu. Chồng ham nhậu nhẹt, bỏ bê vợ không quan tâm, mua 15 triệu. Chồng đỏ đen nhưng có cho tiền vợ lúc thắng trận, mua 50 triệu. Chồng gia trưởng luôn xem vợ là con ở trong nhà, mua 120 triệu. Chồng vô tâm nhưng biết làm ra tiền, có cho vợ mua 150 triệu. Chồng vũ phu hay ghen tuông với vợ vô cớ, mua 200 triệu. Chồng xem trọng gia đình mình, xem thường gia đình bên vợ, mua 250 triệu.